Đây là những hình ảnh quay phim chụp hình mà mình trải nghiệm được từ hai chiếc kính này nè. Chào các bạn đã trở lại với kênh Dũng Thích Va. Thì trên tay mình là hai trong số những chiếc kính thông minh tốt nhất hiện nay. Một cái là chiếc kính Ray-Ban Meta 2 và đây là chiếc kính Rokit Glasses. Thì mình đánh giá đây là chiếc kính rất đáng để bỏ tiền ra mua về trải nghiệm thử. Ok, bây giờ mình sẽ vô chi tiết để phân tích xem hai chiếc kính này có điểm nào khác biệt và nổi trội gì nhá. Ok, đầu tiên là lúc nào mình cũng đi từ ngoài vào trong. Đầu tiên là mình so sánh hai chiếc hộp. Thì đối với chiếc hộp này Ray-Ban Meta 2 này thiết kế bằng da, nhìn thiết kế gọn đẹp từ trước tới giờ rồi. Đây là chiếc kính Rokit mới ra, cái hộp của nó thì nhẹ hơn rất nhiều, không có cổng sạc, thiết kế cảm giác nó mỏng mỏng yếu yếu. Cái hộp này là khi các bạn mua nó tặng kèm theo thôi, còn nếu các bạn mua một cái hộp mà có tính năng sạc luôn á, giống như của Ray-Ban Meta 2 gì đó, nhưng mà cái hộp nó cũng đẹp lắm thì các bạn phải bỏ tiền ra thêm để mua. Ok, về thiết kế gọng kính á thì cả hai chiếc kính này là thiết kế cái gọng kính thon gọn đẹp đó. Nhưng mà cảm giác của mình đối với chiếc kính Rokit nè, cái gọng kính nó thon gọn hơn mà nó nhiều tính năng hơn chiếc kính Ray-Ban Meta 2 nha. Và cái phần phím điều khiển này nè thì trên Rokit á nó có một cái thanh nhẹ nè đó, một cái thanh trượt như nè đó. Còn trên chiếc Ray-Ban Meta 2 á cái gọng của nó láng mịn luôn. Ok, tiếp theo mình sẽ nói về phần điểm sống mũi á. Thì cái chiếc Rokit này nè, cái phần điểm sống mũi có thể thay đổi cái điểm sống mũi được. Còn cái phần điểm sống mũi của chiếc kính Ray-Ban Meta 2 nó là một cái gọng nhựa dính liền luôn, không có thay thế được. Thì mấy bạn có cái sống mũi không được cao khi đeo kính này dễ bị tuột lắm nha, mình phải mua thêm cái miếng điểm mũi để dán vào. Ok, tiếp theo thì mình sẽ nói về phần tròng kính. Thì tròng kính của Ray-Ban Meta 2 nó được thiết kế đặc biệt, khi gặp ánh sáng UV nó sẽ thay đổi cái màu. Còn hiện tại cái tròng kính của Rokit này nè, trên cái tròng kính nó có tích hợp hai cái màn hình micro OLED luôn nên nó không có phiên bản đổi màu nha. Ok, tiếp theo thì mình sẽ đi qua phần camera và đèn cảm biến. Thì đối với chiếc kính Ray-Ban Meta 2 nè thì camera và cái đèn cảm biến này nó thiết kế giống y chang hai camera vậy đó. Nếu người mà mới mua nhìn tưởng đâu có hai camera không à, nhưng mà nó chỉ có một cái camera bên tay trái thôi. Còn đối với chiếc Rokit nè thì cái camera bên đây nó thiết kế rõ ràng lắm nè. Còn bên đây cái phần đèn và cảm biến á nó thiết kế trơn láng luôn, nhìn qua là không có biết là chỗ đó có đèn và cảm biến luôn á. Tự thiết kế đó, mình nhìn cái kính này nè nó trông nó thanh lịch hơn, nó gọn hơn. Ok, cả hai chiếc kính này đều có trọng lượng là 49 gram. Thì 49 gram nó thật sự nó không có nặng đâu, đeo thoải mái nhẹ nhàng lắm. Quan trọng mình đeo vô nó có cấn tay, cấn cái lỗ tai và gây khó chịu hay không. Thì theo mình cảm giác là hai chiếc kính này đều cho cảm giác đeo rất là thoải mái nhẹ nhàng, không có bị cấn tay, không gây khó chịu gì hết. Ok, cái phần so sánh tiếp theo là về phần màn hình. Thì trên cái tròng kính của Ray-Ban Meta 2 này nè, nó chỉ là cái tròng kính bình thường thôi. Các bạn có thể thay tròng kính, bỏ tròng kính nó luôn, thay bằng tròng kính khác, tròng kính cận hay tròng kính màu, tròng kính gì cũng được, mà cũng băng chụp luôn tròng kính vẫn xài được nha. Còn đối với chiếc Rokit nè thì cái tròng kính nó được tích hợp hai cái màn hình micro OLED này nè đó. Thì khi các bạn đeo á nó sẽ hiển thị chữ lơ lửng trong không gian trước mặt mình nè, mình nhìn chữ đó nó tạo cảm giác mới lạ ngộ lắm. Các bạn có thể tương tác với màn hình tại chiếc kính này tích hợp ChatGPT á. Khi mà nói chuyện với người nước ngoài thì ngôn ngữ nó sẽ dịch trực tiếp theo thời gian thực, chữ nó sẽ hiển thị trên màn hình như thế này nè đó, rất trực quan, rất là dễ theo dõi những gì mình nói chuyện với người ta. Nhưng mà khi nói chuyện với người ta con mắt bạn cứ đảo như này, nhìn lên nhìn xuống để đọc chữ thì nhìn thế cũng hơi kỳ kỳ đó. Nói chung là tốt nhất mình biết ngoại ngữ thì sẽ ok hơn. Thì cái màn hình nó là chỉ là màn hình hiển thị đơn màu đơn sắc thôi, màu xanh lá, nhưng mà hiển thị rất là sắc nét nha. Thì với cái tính năng màn hình này nè, cái Rokit là biến một chiếc kính thông minh từ nghe chuyển sang nhìn và hiểu. Nó thay đổi cuộc chơi hoàn toàn luôn, nó vượt trội hơn so với những chiếc kính thông minh khác. Ok, tiếp theo thì mình sẽ nói về khoản chụp hình và quay phim. Thì hai camera của hai chiếc kính này đều được trang bị hai camera 12 megapixel, nên thì nó tương tự với những chiếc kính thông minh khác thôi, giống như chiếc kính Xiaomi mình từng trải nghiệm á. Đây là những hình ảnh quay phim chụp hình mà mình trải nghiệm được từ hai chiếc kính này nè. Cái phần tiếng gió ồn ào này là của chiếc Rokit á, thì nó thu qua cái chiếc mic của nó. Còn các bạn hãy nghe thử của chiếc Ray-Ban Meta 2 xem cái tiếng nó như thế nào nha. Đó, tiếng nó như thế này nè. Thì các bạn thấy như thế nào? Cái video này là mình có sao mình giữ như vậy, mình không qua chỉnh sửa gì nha. Nhìn đi bộ. Đây là mình test thử chạy bộ xem cái nào chống rung tốt hơn nè. Còn đây là những hình ảnh mà mình chụp được từ hai chiếc kính này. Chiếc kính
này là dòng kính của Trung Quốc nên nó được quay phim tối đa lên tới 10 phút lần, nó giống như Xiaomi vậy đó. Thời gian quay phim tối đa của nó là 10 phút, tức là mỗi lần các bạn bấm nút quay 10 phút sau các bạn mới bấm lại lần nữa. Còn đối với chiếc kính Ray-Ban Meta là nó chỉ cho 3 phút thôi. Nhưng mà đặc biệt cái kính này nè, có điều mình thích đó là nó cho tùy chỉnh cái tỷ lệ khung hình. Ray-Ban Meta thì cố định cái tỷ lệ khung hình là 3:4, là ví dụ như các bạn có thể chọn tỷ lệ khung hình 3:4 nè, chọn tỷ lệ khung hình 9:16 nè, và tỷ lệ khung hình 4:3, khung hình ngang luôn, có thể chọn tỷ lệ khung hình nào cũng được á. Nhưng mà kính này nó có thêm cái watermark nè, mỗi lần chụp hình quay phim nó sẽ tự động thêm cái watermark của mình không có gỡ ra được. Họ không biết những cái phiên bản nâng cấp tiếp theo thì mình có thể bỏ cái watermark đó được hay không, và những dòng kính khác này nó không có watermark. Ok, tiếp theo thì mình sẽ nói về phần loa và phần âm thanh. Thì khi mình đeo cái chiếc kính Ray-Ban Meta 2 này nè, chạy ngoài đường và tăng mát âm lượng, khi đó mình nghe nhạc nè, nó cho chất lượng âm thanh to rõ lắm. Và khi có người khác gọi đến á, mình trả lời điện thoại á, thì nó tương tác nghe rất là tốt, nghe to rõ lắm. Còn đối với chiếc kính Rokit này nè, theo mình đánh giá thì cái chất lượng âm thanh nó không có bằng, nó nhỏ hơn. Còn nói về phần mic á, là khi mình chạy ngoài đường bằng xe máy mình ra lệnh á, thì cái chiếc Ray-Ban Meta 2 nè, chỉ cần kêu Hey Meta là nó phản ứng nhạy lắm, nghe, tại vì cái phần mic thu âm nó nghe nhạy lắm. Còn đối với chiếc Rokit nè, khi mình kêu Hi Rokit thì đôi khi không có nhận, chỉ một vài lần không nhận thôi, nhưng mà cơ bản là cái phần mic nó không có hút âm thanh, không có nhận tốt bằng chiếc kính Ray-Ban Meta 2. Ok, tiếp theo thì mình sẽ nói về AI và các ứng dụng thông minh. Thì cả hai chiếc kính này đều dùng cái camera nhìn và thấu hiểu những gì bạn đang nói, bạn ra lệnh, bạn tương tác với nó thì nó sử dụng camera để tương tác với bạn mà trả lời qua loa. Còn Rokit thì vừa trả lời qua loa và vừa trả lời qua màn hình. Thì cả hai chiếc kính này đều có tính năng dịch thuật ngôn ngữ theo thời gian thực. Nhưng mà đối với chiếc kính Ray-Ban Meta 2 nó chỉ hỗ trợ là dịch thuật 4 ngôn ngữ thôi, tiếng Ý, tiếng Pháp, tiếng Tây Ban Nha. Còn đối với chiếc kính Rokit này nè, nó hỗ trợ dịch thuật lên tới 89 ngôn ngữ lận, nguyên một danh sách dài vậy đó. Các bạn có thể nói nó trả lời bằng tiếng Việt thì nó sẽ trả lời bằng tiếng Việt. Xin cứ thoải mái sử dụng tiếng Việt nếu bạn muốn nhé. Nếu bạn muốn tìm hiểu về cách sử dụng kính thông minh Rokit, tôi có thể hướng dẫn bạn từng bước một, từ cách khởi động thiết bị, điều chỉnh âm lượng, cho đến cách kết nối với các ứng. Và còn một số tính năng khác nữa mà trên chiếc kính này có mà chiếc kính này không có. Đầu tiên là tính năng nhắc chữ. Thì trên chiếc kính Rokit nó có tính năng nhắc chữ rất là tiện lợi. Chữ này hiển thị lơ lửng trên trước mặt bạn như nè. Đó, mình có thể đọc chữ mà các người ngoài nhìn vô không biết. Thì cái tính năng nó rất là hữu dụng cho những người làm MC nè, thuyết trình nè, hoặc những người đang cần đọc kịch bản. Thì khi họ quên họ nhìn lên những màn hình có chữ đọc rất là tiện lợi. Và tiếp theo là tính năng navigation, chỉ đường. Thì chiếc kính trên Rokit nó chỉ đường là bằng cái mũi tên nhỏ nè. Khi các bạn đi tới còn 200m rẽ phải thì nó sẽ chỉ 200m nữa rẽ phải, rẽ trái nó sẽ chỉ mũi tên rẽ trái. Còn trên chiếc Ray-Ban Meta và có tính năng chỉ đường, nhưng mà các bạn hỏi AI á thì AI nó phản hồi câu trả lời đơn giản thôi, và dĩ nhiên trả lời qua loa, qua âm thanh thì nó sẽ không trực quan bằng cái màn hình nhỏ phía trước để mình quan sát rồi. Còn chiếc Ray-Ban Meta này là nó có tính năng hỗ trợ livestream trực tiếp lên tài khoản Facebook, Instagram, tại vì nó tích hợp rất sâu vào hệ sinh thái của Meta. Từ các ứng dụng WhatsApp nè, Messenger nè, Facebook nè, Instagram, các bạn có thể tương tác thông qua chiếc kính này như là trả lời tin nhắn nè, gọi điện thoại nè. Còn chiếc Rokit đó là không có hỗ trợ tính năng livestream nè, nhưng mà nó có tính năng dịch văn bản theo thời gian thực và nó hiện trên màn hình đó, rất là tiện lợi. Và nó hỗ trợ AI rất là mạnh mẽ, tại vì nó sử dụng model của ChatGPT nên nó có thể nhận diện địa danh, nhận diện vật thể nè, cung cấp rất nhiều thông tin về địa danh vật thể đó. Ok, tiếp theo thì mình sẽ nói về phần pin và sạc. Thì đối với chiếc kính Ray-Ban Meta 2 nè, khi các bạn mua nó có cái hộp này nè, đó. Thì cái hộp phần dưới đây là cổng Type-C, bỏ chiếc kính này vào đây sạc luôn. Thì cái hộp sạc nó cung cấp 8 lần sạc cho chiếc kính này. Thì tổng cộng thời gian sử dụng của chiếc kính này lên tới 32 tiếng, nhưng mà mỗi lần xài hết khoảng 3-4 tiếng là nó sẽ hết pin. Còn đối với chiếc kính Rokit này nè, thì khi các bạn mua nó sẽ cung cấp cho cổng dây sạc này nè. Đó. Thì cái đầu vào nó là đầu vào Type-C, còn cái đầu mà nối trực tiếp vô kính á là cổng 3 chấu gì nè, nó có 500 nữa hết. Và cuối cùng của cái gọng kính này nè, đặt vô là hết. Thì theo nhà sản xuất công bố thời lượng pin sử dụng 8-10 tiếng cho sử dụng hỗn hợp, và nghe nhạc thì liên tục 5-6 tiếng. Nhưng mà khi mình test thực tế thì thời gian sử dụng pin nó không tới như vậy, và khi pin xuống dưới 10% thì chiếc kính này không cho quay phim nữa nha. Nhưng mà cái điều mình không thích đó là cái sợi dây này nè, khi mình cầm nó nhỏ lắm, nhiều khi mình bỏ xui nó rớt mất hoặc nó lọt đâu rồi tìm mà không thấy thì coi như cái kính này không có sạc được. Tại vì nó sử dụng cổng sạc là có độc quyền mà, nó không có phải cổng sạc Type-C phổ biến. Thì đó là điều mình không thích từ chiếc kính này. Còn khi các bạn mua cái hộp nó tặng kèm theo cái hộp này nó không có tính năng sạc nha, hộp chỉ là hộp thời trang thôi, rất là nhẹ, rất là mỏng manh. Nếu các bạn muốn mua cái hộp sạc xịn sò hơn á, nó có tính năng sạc con cổng Type-C luôn, đẹp hơn chiếc Ray-Ban Meta nữa, thì phải bỏ tiền thêm để mua. Cái hộp sạc đó là có giá $99, đang bán trên Kickstarter á.
Ok, còn nói về giá thì cả hai chiếc kính này giá nó không có chiếc kính nào rẻ. Này chiếc kính này giá mà mua mới á thì cũng khoảng 8 tới 10 triệu. Chiếc kính Ray-Ban Meta 2 nếu mua mới khoảng 8 tới 10 triệu. Còn nếu mua hàng đã qua sử dụng thì giá nó từ 7 cho tới 8 triệu là các bạn có một chiếc kính để xài rồi. Còn đối với chiếc kính Rokit này nè, thì mới ra, hiện tại nó chưa bán trên thị trường nữa, nó mới chỉ cho đặt hàng trên Kickstarter thôi. Thì giá của nó mà về Việt Nam á, từ 13 cho tới 14 triệu. Thì gần đây Ray-Ban Meta mới ra cái dòng Ray-Ban Meta 2 mà thế hệ thứ hai á, thì cái giá chiếc kính đó về Việt Nam tầm khoảng 12-13 triệu, thì nó sẽ tương đương với chiếc kính này nè. Thì ok, trên đây là toàn bộ đánh giá của mình về hai chiếc kính này, chiếc kính Ray-Ban Meta 2 và chiếc kính Rokit. Thì cả hai chiếc kính này là một trong những chiếc kính thông minh và tốt nhất tại thời điểm hiện tại, rất đáng để bỏ tiền ra mua về trải nghiệm thử. Nếu các bạn thích video này cho mình xin một like, một share và nhớ nhấn nút đăng ký nhé để theo dõi những video mới nhất của mình. Ok, cảm ơn các bạn đã xem video. Bye bye.